Chào mừng các bạn đến với chương trình Đọc sách cho người khiếm thị được thực hiện bởi Phương Thom Voice Channel. Bài 16, Unit 16, The Empty Chair. 1. Từ vựng, ngữ vựng, vocabulary. 1.1. Từ vựng. Journey, danh từ, chuyến đi, cuộc hành trình. Landlady, danh từ, người đàn bà, chủ nhà trọ, nhà khách. Fisherman, danh từ, ngư phủ, người đánh cá. Beard, danh từ, hàm râu quai nón. Footsteps, danh từ, tiếng bước chân. Nervous, tính từ, trạng thái hồi hộp, lo sợ, bồn chồn, thuộc về thần kinh. Tense, tính từ, căng thẳng. Peaceful, tính từ, yên bình, thanh bình. Return, động từ, trở lại, quay trở về. Search, động từ, tìm kiếm, lục lọi. Hide, động từ, trốn, giấu, ẩn mình. 1.2 Ngữ vựng. Empty place or empty chair, danh từ, chỗ trống hay ghế trống. Fishing village, danh từ, làng chài. Nervous breakdown, danh từ, sự suy sụp tinh thần. The north coast of, danh từ, bờ biển phía bắc của. Guest house, danh từ, nhà trọ, nhà khách. Dining room, danh từ, phòng ăn. Clear grey eyes, danh từ, mắt màu xám tro. Take pills or tablets, động từ, uống thuốc. Show somebody to somewhere, động từ, đưa, tiễn ai đó đến đâu đó. Stare at, động từ, nhìn chừng chừng vào. Tell stories, động từ, bày chuyện, vẽ chuyện. 2. Văn phạm, grammar. 2.1 Trong phạm vi bài này, chúng ta tập trung ôn lại thì hiện tại hoàn thành tiếp diễn để nhấn mạnh một hành động, sự việc đã diễn ra liên tục từ một thời điểm nào đó trong quá khứ kéo dài cho đến hiện tại và có khả năng sẽ tiếp diễn vào tương lai. 2.2 Đại từ sở hữu, possessive pronouns. Đại từ sở hữu là từ được sử dụng để thay thế cho một ngữ, bao gồm một tính từ sở hữu và một danh từ nào đó mà người phát ngôn ngầm biết, người nghe sẽ hiểu được hay xác định được vật, việc cũng như sở hữu của chủ vật ấy, việc ấy thông qua ngữ cảnh. Ví dụ: A. Whose is this book? B. That is my book. Trong ví dụ trên, cả A và B đều có thể xác định được vật được đề cập đến là quyển sách. Vì vậy, B có thể sử dụng một đại từ sở hữu để thay thế như sau: A. Whose is this book? B. That is mine. Mine là đại từ sở hữu, được sử dụng thay cho my book và mang nghĩa là quyển sách của tôi. Tương ứng với từng tính từ sở hữu, ta có những đại từ sở hữu theo thứ tự sau: tính từ sở hữu my, đại từ sở hữu mine. Tính từ sở hữu your, đại từ sở hữu yours. Tính từ sở hữu his, đại từ sở hữu his. Tính từ sở hữu her, đại từ sở hữu hers. Tính từ sở hữu its, đại từ sở hữu is. Tính từ sở hữu our, đại từ sở hữu ours. Tính từ sở hữu your, đại từ sở hữu yours. Tính từ sở hữu their, đại từ sở hữu theirs. 3. Ví dụ minh họa, illustrative examples. 3.1 Bạn hãy lặp lại từng câu theo đoạn giới thiệu sau về Rob Jenkins trong đợt suy sụp tinh thần của anh ta vào năm ngoái và đoạn đối thoại giữa anh ta với vị bác sĩ. A friend of mine, Rob Jenkins, almost had a nervous breakdown last year. I told him to go to the doctor. Doctor: Hello, Mr. Jenkins. What can I do for you? Mr. Jenkins: Well, doctor, I am very tense and nervous. I haven't been able to sleep for several days. Doctor:
Have you been working hard? Mr. Jenkins. Oh, yes. I've been very busy. I've been working 12 hours a day. Doctor, have you been taking any pills? Mr. Jenkins. No, but I've been smoking too much, and I've been drinking a lot of coffee. Doctor, well, you should take a holiday. You should go somewhere quiet and peaceful, like Cornwall. Why don't you go there? 3.2. Bạn hãy lặp lại từng câu sau theo đoạn miêu tả cuộc hành trình của Rob Jenkins đến Cornwall. Rob decided to go to Cornwall the next weekend. Penquay was a very small fishing village on the north coast of Cornwall. There was no trains or buses to Penquay, so he had to drive. It was a long journey, and Rob arrived late on Friday evening. The landlady of the guest house, Mrs. Dunn, answered the door and showed him to his room. Rob was very tired and went straight to bed. He slept well and didn't wake up until 9 o'clock the next morning. Rob went downstairs for breakfast because there were no other guests. Mrs. Dunn invited him to have breakfast with her and her daughter, Catherine. Catherine was already sitting in the dining room. She was about 13 years old, with long black hair and clear gray eyes. Mrs. Dunn went to the kitchen to prepare breakfast. Rob and Catherine looked at each other nervously for a few seconds. 3.3. Bạn hãy lặp lại từng câu theo đoạn đối thoại sau giữa Rob và Catherine trong phòng ăn. Rob: There are 4 places at the table. Is there another guest? Catherine: Oh no, we never talk about the empty place. Rob: The empty place? What do you mean? Catherine: Well, that used to be my father's place. Rob: Used to be? I don't understand. Catherine: My father was a fisherman. 3 years ago, he went out in his boat, and he never returned. Rob: What happened to him? Catherine: Nobody knows. They searched everywhere, but they found nothing. My mother always keeps that place for him, and she makes his breakfast every morning. She thinks he will come back. That's a photograph of him, over there, on the wall. My mother has been waiting for him for 3 years. 3.4. Bạn hãy lặp lại từng câu sau theo đoạn miêu tả về Rob Jenkins sau khi anh ta nghe câu chuyện từ Catherine. Rob said nothing, but he looked very worried. At that moment, Mrs. Dunn returned. She poured 4 cups of tea and put 1 cup in the empty place. Rob looked more worried and stared at the empty chair. Suddenly, he heard footsteps outside the door, and a tall man with a black beard walked into the room. Rob looked terrified. It was the man in the photograph. He jumped up and ran out of the room. 3.5. Sau đây, bạn hãy lặp lại từng câu theo đoạn kết của câu chuyện, đoạn đối thoại giữa người đàn ông trong bức ảnh cùng mẹ con Catherine. Man, who was that? What's the matter? Mrs. Dunn: I don't know. I don't understand. He's a guest from London. He arrived last night while you were asleep. Man: Catherine, do you know anything about this? Catherine: No, I don't, Father, but he is here because he's very nervous. He says
He's hiding here because a tall man with black beard is trying to kill him. Man. Catherine. Have you been telling stories again? Catherine. Stories. Father. Me. 4. Bài tập thực hành. Exercises. 4.1. Căn cứ vào 3.1, đoạn đối thoại giữa Rob Jenkins và vị bác sĩ, bạn hãy lặp lại và tự trả lời từng câu hỏi sau. 1. According to Rob Jenkins, how does he feel when he has a nervous breakdown? 2. What hasn't Rob Jenkins been able to do for several days? 3. Why has Rob Jenkins been working very hard? 4. How many hours a day has Rob Jenkins been working? 5. Has Rob Jenkins been taking any pills to lose his nervous breakdown? 6. When he feels tense and nervous, what has Rob Jenkins been doing too much? 7. What does the doctor advise Rob Jenkins to do to feel better? 8. Where does the doctor ask Rob Jenkins to go? 9. Why does the doctor want Rob Jenkins to go to Cornwall? 10. Why do you think Rob Jenkins has a nervous breakdown? 4.2. Dựa vào 3.2, bạn hãy lặp lại và tự trả lời từng câu hỏi sau. 1. When did Rob Jenkins decide to go to Cornwall? 2. Where did Rob Jenkins go in Cornwall? 3. What and where was Penquay? 4. Why did Rob Jenkins have to drive himself to Penquay when he had a nervous breakdown? 5. Why did Rob Jenkins arrive late on Friday evening? 6. Who answered the door of the guest house when Rob Jenkins knocked it? 7. What did Mrs. Dunn do to Rob Jenkins after she answered the door? 8. Why did Rob Jenkins go straight to bed then? 9. How did Rob Jenkins sleep that night? 10. What time did Rob Jenkins get up the next morning? 11. What did Rob Jenkins do after he got up the next morning? 12. Why did Mrs. Dunn invite Rob Jenkins to have breakfast with her and her daughter? 13. What was Mrs. Dunn's daughter's name? 14. Where was Catherine when Rob Jenkins went downstairs? 15. Tell your friends something about Catherine. Describe her. 16. What was Mrs. Dunn doing when Rob Jenkins entered the dining room? 17. What did Rob Jenkins and Catherine do to each other when he came into the dining room? 18. How long did Rob Jenkins and Catherine look at each other nervously when they first time met each other in the dining room? 4.3. Căn cứ vào 3.3, bạn hãy dịch đoạn tóm tắt sau ra tiếng Anh, rồi thuật lại cho mọi người cùng nghe. Rob Jenkins rất ngạc nhiên vì nhận thấy rằng có 4 chỗ ngồi tại bàn ăn, trong khi chỉ 3 người, anh ta, bà Dunn và Catherine, sẽ cùng ăn sáng với nhau. Theo Catherine, cô ta và mẹ không bao giờ đề cập đến vị trí trống ấy. Chỗ ghế trống đã từng thuộc về cha của Catherine. Theo Catherine, cha của cô ta đã từng là một ngư phủ, người mà cách đây 3 năm đã ra khơi trên chiếc thuyền của mình và rồi không bao giờ trở về nữa. Người dân làng đã cố gắng tìm kiếm ông ta khắp nơi, nhưng họ đã không nhìn thấy bất kỳ một dấu vết nào cả. Tuy nhiên, vì yêu chồng tha thiết, nên từ đó đến nay, bà Dunn luôn vẫn giữ chỗ ấy cho cha của Catherine. Và mỗi sáng, bà ta vẫn làm bữa điểm tâm cho chồng mình. Bà Dunn luôn hy vọng một ngày nào đó, cha của Catherine sẽ trở về. Trên tường, trong căn phòng ăn, có treo một di ảnh của ông ấy. 4.4. Căn cứ vào 3.4, bạn hãy lặp lại và tự trả lời từng câu hỏi sau. 1. What did Rob Jenkins say after he heard the story of Catherine's father? 2. How did Rob Jenkins look at that time? 3.
What did Mrs. Dunn do immediately when she returned to the dining room? 4. How did Rob Jenkins look after Mrs. Dunn put one cup of tea in the empty place? 5. What did he stare at that moment? 6. Suddenly, what did Rob Jenkins hear outside the door? 7. Who walked into the dining room then? 8. Why did Rob Jenkins look terrified? 9. When he found that it was the man in the photograph, what did Rob Jenkins do? 4.5. Căn cứ vào 3.5, bạn hãy lặp lại và tự trả lời từng câu hỏi sau. 1. What does the tall man with a black beard ask when he comes in? 2. What does Mrs. Dunn answer? 3. According to Mrs. Dunn, what was the tall man doing when Rob Jenkins arrived last night? 4. Who does the tall man ask about the matter? 5. What does Catherine reply the tall man? 6. Who do you think the tall man is? 7. According to Catherine, why is Rob Jenkins there? 8. According to Catherine, what does Rob Jenkins want to do when he is there? 9. According to Catherine, why does Rob Jenkins have to hide there? 10. What does Catherine's father think when he hears all about Rob Jenkins from his daughter? 11. What do you think Catherine has been trying to do to Rob Jenkins?